nên đi đâu hỏi Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư Đại Đức Tăng, kính thưa quý vị Phật tử. Hôm nay là mình được duyên lành là sư Ottama Sara là đến chùa Nguyên Không thuyết pháp. Thì theo cái thông lệ là mình chỉ được thuyết pháp ở chùa thôi. Hôm nay là nhà chị Trúc thỉnh tới đây để cúng dường và để cho quý vị tham quan cái khu thờ Xá Lợi này. Thật sự là Chư Tăng và cô cũng rất là xúc động vì ở chùa cũng không được như vậy đâu chị. Dạ, cho nên chị đã tạo được một cái ngôi thờ tự như vậy để mọi người được chiêm ngưỡng. Cô cũng đi nhiều nước rồi nhưng mà phải nói là cái phần sưu tầm của chị là chỉ có thể là sau cái ông ở bên Thái Lan thôi. Không biết chị đã đi qua đó chưa? Thì cô thật sự là rất tự hào là vì ở Việt Nam mình có một cái ngôi thờ tự của tư nhân mà trang nghiêm như vậy, cho nên mình cũng rất là cảm kích và quý cái tình tín của chị. Ngoài cái việc chị phục vụ chùa rồi, chị còn có cái tâm là tôn thờ Xá Lợi để những người họ không có cơ hội đi chùa họ có thể đến tư gia họ viếng được. Thì cô mong mọi người nói lời xà thú trước. Xà thú. Ở nhà mình mà thờ một tượng Phật không mình làm vệ sinh cũng mệt rồi, huống gì một cái ngôi bảo tháp có nhiều thứ vậy. Cho nên chị rất là có phước. Và hôm nay á là cô cũng theo cái sự mời của sư Tùng á thì cô đi dịch cho sư thuyết pháp, và hôm nay cũng được chị mời tới nhà để làm lễ cúng dường trai tăng. Thì pháp thì mình đã nghe ở chùa rồi, và bây giờ sư chỉ có một vài lời sách tấn đối với mình để mình có thêm hành trang trên đường tu tập, vì mỗi vị họ có một cái hạnh nguyện riêng. Đó, quý vị có biết là trong cái bài kinh Tương Bồ Kinh phẩm 4 pháp á, có một bài kinh gọi là tuổi trẻ. Tuổi trẻ đó, thì trẻ đây có nghĩa là Dahada Sutta, có nghĩa là trẻ là nói cái sự mà chưa có chín mùi, nhưng mà nó có một cái tiềm năng là có 4 cái hạng, có 4 đối tượng mà mình không thể xem thường. Thứ nhất là sa di, vì vị sa di có thể thành một vị tỳ kheo tăng và truyền thừa giáo pháp. Thứ hai là một cái con rắn, vì nó có nọc độc, nó có thể làm chết người. Thứ ba là một ngọn lửa, đúng không, nó có thể cháy rừng, một cái nhóm lửa thôi, mồi lửa thôi. Và cái thứ tư là một vị hoàng tử bé. Hoàng tử bé thì có thể làm vua. Thì bây giờ trước mặt mình đây là một cái vị sa di đó. Thì cái vị sa di này có thể là sau này có thể là một cái đấng pháp vương chẳng hạn, cái người thuyết pháp giỏi chẳng hạn. Hiện tại bây giờ vì do cái duyên, cái nghiệp hoặc là cái hành nguyện của sư mà sư sinh ra làm người nó khác với mình về cái bên ngoài thôi, nhưng mà bên trong sư là rất là có tiềm năng để trở thành một cái vị giảng sư mà đem lại cho mình rất là nhiều điều tốt đẹp và để cho mình tiến hóa trên con đường thực hành. Cho nên mình có cơ hội gặp được sư thì mình thỉnh sư cho một vài lời sách tấn nha. Cô xin thì ạ, thì thì cô xin thì ạ, ô bà đã tôi ho về bà đã. Luau giao thông giao khai. Luau giao thông giao khai. Tên mà. Thế đa dân rồi nhé. Sông khai. Sông khai. Sông khai. Sông khai là. Sông khai trông khai. Tên mà. Luau giao thông giao khai. Thế đa dân rồi nhé. Trông khai. Anh cha bolu. Anh cha bolu.
အနေတက်ဖို့ဆိုပါ နေတက်ဖို့လိုတယ် တင်ပါတင်နေတက်ဖို့ဆိုလေဆိုပါနေတက်ဖို့ ဒီတော့သာသနာနဲ့လူဘဝကိုရောက်လို့ရောက်ခဲ့မှာဒီ တန်ဖို့ထားတယ် ဒီတက်ဖို့ထားပြီးတော့နေတက်ထိုင်တက်ဖို့လိုတယ်ကိုပြန်ဖို့ပါစာက လူဘဝကိုရောက်တော့ရောက်ခိုက်ဖះသာသနာတော်နဲ့လည်းကြုံခိုက် ကျုံ ကြုံခိုက် တင်ပါ ကျုံခိုင်း တွေ့တော့ တွေ့ တွေ့ တွေ့ခိုက်ကြုံခိုက်ပေါ့ အခုလေကျုံခိုင်းlà sư nói là mình sinh ra làm người rồi rồi mình gặp được cái thời mà có chánh pháp nữa dạ လူဘဝရလာပြီးတော့ရခဲ့လာတဲ့လူဘဝကိုရောက်လာပြီးတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုဒါတခုမှမပြုဘဲနဲ့အကုသိုလ်တွေနဲ့ဒါအချိန်ကုန်သွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါအနေမတက်လို့ anh em ở trong sư nói là mình được sinh ra làm người mà rất là khó mà mình không có biết làm việc thiện mà ngày nào cũng làm việc bất thiện thì cái việc đó nó không đáng လူဘဝရလာရင်အနေတက်ရမယ်အတည်မြတ်ရအနေတက်မှာအတည်မြတ်မှာအတည်ရတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်မယ် ပြန်ပြောအောင်ဆို nha nha chưa Paris လူဘဝရလာလို့ရှိရင်အနေတက်ကအနေတက်မှာ နေတက်ထိုင်တက်ဖို့လိုတယ်ဘဝကိုနေတက်ထိုင်တက်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါဆို အနေတက်မှာအတည်မြတ်မယ် အဲ့ဒါကကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေမှာအပြင်မြတ်တယ်ဆိုအဲ့ဒါကိုဆို ok ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေရ အတည်မြတ်မှာအတည်ရတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်မယ် ok cô xin lỗi là vì lần đầu tiên cô dịch cho sư mà cái giọng sư trẻ con á cho nên có những cái âm cô không có nhận ra được và vì sư mới xuất gia có 4 năm thôi cho nên những cái thuật ngữ Phật học sư cứ ít có dùng cho nên cô cũng hỏi lại cho chắc chắn. Ý là sư nói á, là khi mình sinh ra làm người á, thì mình phải tận dụng cái cuộc sống cái kiếp làm người này để mình làm được cái điều tốt. Khi mình làm cái điều tốt á, thì mình có đến khi mình có cái sự chết nó được an lành á, nó không bị sợ hãi này kia đó. Và mình phải cần phải tu nữa để khi mà không có sự chết luôn, có nghĩa là đạt niết bàn đó. Vì chết là tái sanh, nhưng mà khi mà mình đạt niết bàn rồi không còn tái sanh nữa, vượt ra khỏi sự chết luôn. အနေတက်ကမဘလို့အနေတက်ကမလဲဆိုတော့လူဘဝရလာရင်အခုဘဝမှာချမ်းသာတယ်ဆိုတာအတိတ်ကလူတန်းခဲ့လို့ Thế nào là sống cho một cuộc đời người xứng đáng? Ví dụ bây giờ á, là mình sinh ra làm người mà mình được có được cái thuận lợi về mặt vật chất, có nghĩa là kiếp trước mình đã có bố thí cúng dường rồi. ဒါကြောင့်နောက်ဘဝမှာလည်းချမ်းသာခြင်းဒီဘဝမှာဧကံစွန့်ကြဲလူတိုင်းရမယ် Cho nên nếu mà muốn kiếp sau mà mình được thuận lợi về mặt vật chất, mình được sung sướng này kia về mặt vật chất thì kiếp này mình phải làm phước, biết làm phước. Kiếp này mình có được tài sản vật chất rồi là chỉ do kiếp trước, cái quả của kiếp trước. Mà kiếp sau mình muốn như vậy nữa thì kiếp này mình phải nỗ lực cố gắng để làm. Yeah. ပြီးတော့တီလလူဘဝကိုရောက်လာလိုက်
cô mà chỉ là ngã ba thì là khá với bật số ghê đủ lâu cho áo xong thầy ạ. Cái điều đầu tiên là phải làm phước đa na. Cái điều tiếp theo là phải giữ giới. Sáng nay mình giữ giới 5 giới rồi không? Thì không phải cái việc là mình đọc giới không thôi, mà mình phải hành giới, và mình phải làm chỉ dùng cái từ là mình phải bảo hộ cái giới đó cho tròn vẹn. Tila mà lâu trong bên này tila biết gì mà xuân ở đi bố của nào mà ta chủ được. Một người mà không giữ giới tròn vẹn thì sau này người đó sẽ có một cái mạng sống nó không được thỏa mãn. Yeah, Vibhadana thì cho ra bom nhà thôi ạ. Sau giới là mình phải hành thiền. Mình phải hành thiền tuệ đó, hành vipassana. Không có hành thiền thì không đưa lại giải thoát. Thầy mulu Lubawa Sura Kudo Kamuri Lulu Amyazom Kudo Kamuri Amyazom Lulu Nia Lubawa. Sư nói là cái việc sinh ra làm người là một cái cơ hội tốt. Tại vì chỉ có mình sinh ra làm người mình mới có nhiều cơ hội để mình làm việc thiện thôi. Còn những cái kiếp khác mình không có cơ hội làm việc thiện như nhiều những người. Chẳng hạn như mình muốn bố thí chẳng hạn thì chư thiên đâu có bố thí được, đúng không? Cho nên là mình sinh ra làm người là cái cơ hội được làm phước nhiều nhất, được làm điều thiện nhiều nhất trong các loài chúng sanh. Cô gái lưu qua gà này thì xong rồi luôn. Bé lấy bọn nó giao ra mẹ solo xin. Cô đồ gà mù đi lâu rồi mẹ đâu. Ví dụ bây giờ mình bỏ qua cái kiếp làm người này, mình không cần dùng để làm phước, thì khi mình làm điều bất thiện thì mình chết, mình đi về đâu? Đi về các cảnh giới thấp, cảnh giới địa ngục. Thì mình không có một cái cơ hội nào để hành thiện được hết. Cho nên sinh ra làm người là cái cơ hội tốt nhất có thể để mình làm thiện. Cô gái lưu qua mà biểu bà đi này ra chênh cô bị đó. Cô đồ gà mù đi mê bị đó. Thế này khá mà bé lấy bọn nhau. Bé lấy bọn nhau lưu xin. Cô đồ gà mù đi lâu rồi mẹ đâu. Cô đồ gà mù đi lâu rồi mẹ lưu xin. Lưu bộ ạ tiền ra bố. Mà lười đâu. Mình sinh ra được làm người rồi, nhưng mà mình không có ý thức rằng cái việc cái thuận duyên của việc làm người á, thì thời gian nó trôi qua rất nhanh cho đến khi mình chết. Mình chết thì mình đi về đâu? Mình không có thiền nghiệp mình tích tập thiền nghiệp thì mình sẽ sinh vào cái khổ cảnh. Mà sinh vào khổ cảnh thì cơ hội trở lại làm người rất là khó. Cho nên sư khuyên mình là khi mình làm người á, là mình cố gắng mọi cái cơ hội mà kiếp người có thể đem lại cho mình được làm nhiều thiện nghiệp, càng nhiều càng tốt. Hay sao? Aku ya chỉ là đấy. Lưu bộ ạ rồi bỏ đi. Phải đá tana rồi này lấy chồng này. Khi phải đá tana rồi này chồng rồi. Cô đồ gà mù đi cô mimi nine giờ lâu. Ten 9 giờ lâu. Lâu này chú ra giả vào. Tại dù mà đi. Vậy sư nói bây giờ mình được làm người rồi, và hiện nay trong cái kiếp này mình còn gặp được Phật Pháp nữa. Thì cho nên là mình cố gắng giữ được cái thiện nghiệp chừng nào tốt chừng đó. Và sư cũng mong muốn rằng mình sẽ cố gắng sử dụng cái kiếp người của mình tốt nhất có thể để làm việc thiện. Đó là cái điều mong muốn của sư hôm nay. Sa Thôi. Làm nghe đạp của mình. Sư sẽ rải tâm từ cho mình để tụng kinh chú phúc ha. Mê tạp vô bắn. Tabidiyo vivezandu Tavarago vinadaru
Madhivondoraya Sridivayuga Bhava Vivarana Chileta Nijauda Vadayino Sadaro Dhamma Vadandu Ayuono Sukhambala Sadhu, sadhu, sadhu. Bây giờ cúng đi, cúng đi. Vậy. Vậy. Không được nữa. Sao nó ra là khá là ngặt. Gia đình con kính lời tri ân đến ông đoàn cùng với cô cùng tất cả và những nhà mình đã đến đây là một cái niềm vui tôi sẽ chúng con trong giờ phút này nguyện với năm trong đợt này của chúng con bây giờ cùng với con cùng tất cả các bạn bè thân hữu cùng tất cả chúng sanh cũng được tiếng báo an lành từ nơi ban ngôi ban bảo núi cao con cầu tiếng báo này hướng đến hướng đến cha mẹ nhiều lời các bậc phụ huynh bạn bè thân hữu còn một lần nữa con với đầu hoa thủy với đàn bò với sư sa đi nhỏ bởi vì sư là một người rất là đặc biệt cái con có rất là nhiều cái sự tăng nhưng mà sư là một người đặc biệt bởi vì quá đặc biệt với nó sao sư nói pháp rất là đặc biệt rất là dễ nghe dễ hiểu dễ nhớ và dễ cảm nhận sâu sắc lời của Phật dạy làm cho tất cả chúng con có một niềm hoan hỷ vô bờ và cũng kính tri ân hai nhà xe lo cảm ơn ông đến nhà của chúng con và con muốn cho tất cả chúng con những lời văn ngữ và kính tri ân sư cô kính tri ân con đồng tri ân tất cả các bạn bè tri ân nhóm cái sẽ là thứ ba của các bạn với một lời tri ân sâu sắc nhất của con và bây giờ có bạn cũng rất nhiều trong chương trình người lớn hay xe đo từ chị xe đi cái vận dụng của những người là cái vận dụng cho $500 rồi những người đến trung tâm cái vận dụng là $300 cầu ông cái cấm này con thủy thành tỏ đến tất cả mọi người cùng vui ha. Nam mô Buddhaya. Sadopya di Dhamma Deoraso. Sado xin Uttamaro đi của chói ao là so tụ đô ta quan ta để pia tăng ga thuế rồi thì cái lô ya ông ta ya ngà lô ya ông so yang quan ta để pia thì cô yên ta ya họ là thu cha để pia đi in để cái mà để ek thằng nhà để pia tăng ga chói là để nhà để ta ya na cha so nhà để làm咩cô yên ta ya họ cha để con để pia đi trô bên mẹ đi bên nhà ấy xí để pia xin để pia xin để tập bộ để bao để xin đông này để số ta quan ta là pia là số chủ yếu là yang quan mẹ quan ta thu kho bạc pia phong phong bị đó đi phong phong tung ba phong phong là ba cái cô ta ba cái đi Nava Kamma so taba dola ngay ya do ba pya
từ ví đồ tu lù đà đồ ya tô nhà sổ từ ví đồ xa đo trong là lô ai để giang của bác nhà ai cho cô xin cô tác bạch với quý sư rồi và cho cô xin nói lên cái ý của cô là thực sự cô rất là hoan hỷ tại vì trong tất cả những cái việc thiện mình làm thì cái điều mà chia sẻ giáo pháp là cái điều cô hoan hỷ nhất, tại vì nó đúng cái sở trường của cô, mà nhất là đối với những vị mà họ có cái tầm ảnh hưởng đối với Phật tử nữa thì mình càng muốn gần để mình học pháp từ các vị và mình được truyền tải cái thông điệp của quý vị, thì đó là cái cơ hội tốt của cô rồi. Cô rất là quý, cô cảm ơn và tri ân chị, và cái tình tài mà chị cúng dường cho cô thì cô xin cúng lại chùa của ngài, vì bên đó vẫn đang rất là thiếu thốn. Mình ở Việt Nam mình đủ ăn đủ mặc rồi thì bên đó đang rất thiếu thốn, thì cô nhận rồi cô cúng lại là mình được phước gấp đôi. Chị cũng được phước, cô cũng được phước. Dạ sa thú sa thú sa thú sa thú. Trong thì là lao trong thì là lúc xưa mấy cái sư nói là sư cũng đi Việt Nam rất là nhiều lần rồi. Ở đây một cái lần rất đặc biệt là sư đến chỗ nhà chị, thì không phải ngẫu nhiên mà sư đến, nó sẽ mọi pháp nó đều có nhân duyên hết. Một trong những cái nhân duyên đầu tiên là do nhóm Kusalamita thỉnh về, thì xin trân trọng cái tình cảm của Kusalamita. Yeah. Sa tu sa tu Kusalamita là có một set điều làm cái là set này nhưng mà cái làm nhà những sự làm là tham gia những sự mà là cho cái sau cái đi lại Kusalamita group này cũng là set điều này. Lần set điều đi rồi của những cái chuyện của gia đình sau này là phía họ với người già là những người này bắt đầu người già của quê là sẽ bị được không?ถ้าที่เราจะขาดปีนึงเป็นเช่นนี้โค้งสิ่งอะไรเราจะทำโอ้ในที่ว่าแค่เกิดจากลูกยาเลยจากเราสุดแล้วนะมาลาจิบุรุษโดยโอ้แต่การนี้เราอันนี้ได้ที่เราจะทำมาเรียนอะไรเป็นยาโบราณจากนายคนยาเป็นสุริสีแต่เราทำมาเรียนจูเลียจีบเนาะโอ้เลยจูเลียจีบเราคุยเลยเลยแต่ยาเป็นคนยาเลยทุกเรื่องโอ้ยว่าจูเลียแต่เจ้าเนาะจูเลียrồi các thiên lý trong này thì cũng là ở trên chủ địa rồi có siêu qua các bạn thấy sự kiện gì đó rồi cũng được nhiều khó khăn mà là đi ra là trong này mà trong đồng hồ đó đang này chủ độ siêu qua cả chi cũng có một người nhảy những cái gì là do cũng có mà đi ra là điều gì mà đi khi tôi sai chuyện sai là今天把大家就来，有些再看一下，大家也到这个，我们家都比吧，大家里对这个花有干嘛？怎么说？为那大家做了，因为大家做了，甚至不如大家不如买这个，不一样的，不一样的这个，不一样的，我大家不一样的，就这样。အများကြီး
sư nói là cũng nói về cái nhân duyên thôi, không phải ngẫu nhiên mà mình gặp nhau đây. Cái nhân duyên đầu tiên là cái nhóm Kusalamita là thỉnh sư là được dân y, đúng không? Dân y vào ngày 12 tháng 10. Thì do cái nhân duyên dân y đó rồi Kusalamita mới là nghe là trong chùa có sư Uttama thì cũng muốn là trước khi mà nhóm Việt Nam mình qua đó dân y thì thỉnh sư Di nhỏ về Việt Nam để cho mọi người được đảnh lễ và nghe pháp. Thì là cái việc mà sư Uttama sang đây là do nhân duyên là từ cái lễ Kathina mình thỉnh. Đó là lễ Kathina thỉnh là nhân, rồi cho kết quả là sư nó kết nối cho kết quả là sư Sayi đến đây. Rồi khi sư Sayi đến đây á, thì thuyết pháp thì ngài cũng cảm thấy là rất là hoan hỷ, đi nhất là đến trong cái ngôi bảo tự này của chị đó, ngôi thờ Bảo Tháp và thờ Xá Lợi này, thì rất là hoan hỷ. Thì ngài nói không phải là một cái nhân duyên mà tự nhiên mình muốn đi mình đến mình gặp đâu, có lẽ là nhiều đời nhiều kiếp mình đã làm việc thiện cùng nhau rồi, cho nên bây giờ mình mới gặp nhau ở đây, gặp gỡ nhau ở đây. Cho nên ngài nói là cái gì nó cũng có nhân có duyên, nó mắc xích kết nối với nhau đó, và từ cái thiện nghiệp này nó phát sinh cái thiện nghiệp khác, nó kết nối như vậy đó. Yeah. Sa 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 sư nói là hôm nay sư đến đây á, là sư thấy cái việc mà mình cúng dường như thế này này thì không phải là cái việc mình cúng dường về cái vật chất này đâu, mà cái tâm của mình á, cái tâm của mình nó trong sạch trong sáng, thì sư cảm nhận được cái điều đó. Và sư nói cái cốt lõi của việc mình hành thiền á, là mình phải coi lại cái tâm mình nó trong sáng á, thì mình đi lên. Còn nếu mà mình phải có sự lựa chọn, nếu mà mình làm việc thiện này nè mà mình luôn luôn giữ cái tâm trong sáng á, thì mình chỉ có con đường đi lên thôi, còn không á, là mình đi xuống. Thì sư cũng vậy, hôm nay sư đến đây sư nhận cúng dường, sư cũng giữ trong sạch như vậy, và sư cũng tin tưởng rằng là với cái sự cúng dường của mình, cái tâm của mình cũng trong sạch. Thì sư nói là khi nào làm việc thiện á, thì mình phải hướng cái tâm thật sự trong sạch, thì mình hành thiện nó có cái kết quả đi lên thăng tiến hơn. Dạ. Sa thứ sa thứ sa. Dạ. Sư nói là việc mình làm phước á, thì mình vẫn còn thiếu một điều nữa. Ngoài việc mình làm phước giữ giới rồi, mình còn thiếu một điều nữa là mình phải biết lo cho sức khỏe của mình. Nếu mình không có sức khỏe thì cái việc mình làm phước nó cũng không có được trọn vẹn. Cho nên sư cũng mong muốn mọi người giữ gìn sức khỏe và cố gắng hành thiền. Hành thiền rất là quan trọng, vì nếu mình chỉ dừng lại ở việc cúng dường không á, thì nó chưa có được hoàn phụ lắm. Cố gắng giữ gìn sức khỏe, sư nhấn mạnh là vậy, giữ gìn sức khỏe, giữ giới và hành thiền. Quý vị nhớ chưa? Sa thứ.
Dạ, con kính bạch của bạn thầy, kính thưa cô, và kính thưa cả nhà. Hôm nay trong không khí rất là đặc biệt, với mong đề tài của tất cả chúng con được tràn ngập hết. Và con nghe nói về tượng sư, nên con rất là hoan hỷ về nơi và cầu ơn để cái mầm non cho đạo pháp. Thì chúng con cũng rất nhiều những tin từ cúng dường khai trương. Dạ, con xin cúng dường chùa cái bình luận trên đơn là 1.000 đô. Sa thưa sa. Hai bạn nhỏ mỗi bạn cúng dường 100 đô. Dạ sa thưa sa. Ở nhà mình đó, ai có tâm thiện lành đó thì với thời cách này thì mình cúng dường ngay lúc này để cho tâm mình nó đang mạnh. Thì tâm mạnh thì trổ quả mạnh nha quý chị. Sa thưa sa. Cho tin cái mong, cho tin cái mong. Sa đó nha. Sa đó nhà tu ta từ bây giờ thì ya bà ta pian tu ta ai quán ta thì sa đó trong mà thuê sở đô la ta thao luôn nè. Tu ta mỹ này giao sở ta giao si ta giao luôn nè. Chẳng cái gà mà tu có hạt cổ luôn. Ya. Để cho se yang se. Saya patah. Dạ. Dạ. Cái vị nghe. Dạ. Đó, mình nghe nói xong rồi mình tiếp tục rồi. Xin mời. Các bạn có được. Sư nói là hôm nay sư đến đây là nhân tiện có sư Ottama Sara đó, thì sư nói là có hai không có vị nói chuyện. Dạ anh ấy cho con xin 5 phút bây giờ. dạ. Cho con xin chút xíu. Có một điều mà cô mong muốn quý vị là Cho micro mong muốn cái gì? Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa quý vị, có một điều mà cô thấy ở thính chúng của Việt Nam mình, nhất là ở miền Nam, là các vị thật sự rất là có tín tâm, các vị đi chùa rất là nhiều và các vị rất có cái tấm lòng háo hức để mà cúng dường. Nhưng cái cách biểu hiện của các vị á, nó cần phải chỉnh lại. Tại vì sao? Cái tâm mà khi mình khởi lên cúng dường nó đã có sẵn rồi, nhưng mà cái thời điểm nó chưa thích hợp. Pháp thí thắng mọi thí. Cái đức cung kính và cái nghe pháp là cái điều đầu tiên. Vật chất không bao giờ so sánh được với pháp hết, mà mình phải giữ một cái tâm thật sự là trong sạch như nãy thầy nói đó, sư nói đó.
mình cúng sau cũng được, ít nhiều không cần thiết. Im lặng thì cái sự cúng dường mình đã thanh tịnh hơn. Trong khi mà cái chuyện đó là chuyện phụ, chuyện chính là mình nghe lời sách tấn từ quý vị thì quý vị lại quên mất. Rồi khi mà những cái vị giảng sư họ đang nói, mình lại làm việc của mình thì nó thiếu cái sự kính trọng đi. Khi mình thiếu một cái sự kính trọng đó là mình mất đi cái phước kính trọng và mình tạo một cái bất thiện nghiệp. Quý vị nắm được không? Cho nên đừng có dạy như vậy, cái đó làm sâu trong im lặng, không có đưa cái mâm vậy, mất lịch sự lắm. Đi đằng sau. Tại vì sao? Cô là cái người mà cô có cái cảm nhận như vậy. Mỗi lần mà cô đi đâu cô thuyết pháp hay chia sẻ pháp mà họ dơ cái mâm là mình ngại lắm. Ngại thật sự luôn. Mình biết đó là cái tình tín của họ, nhưng mà đối với người tu nó vẫn thấy ngại. Tại vì mình đến đây không phải vì cái đó. Quý vị nắm được không? Cho nên đôi khi đừng có để cho các vị họ ngại. Cái này là cô tha thiết yêu cầu luôn đó. Nếu mình có một cái hội chúng như vậy thì mình làm được điều rất là tốt. Mình nghe pháp, mình kính pháp, sau đó mình được cúng dường, để cho các vị đó toàn tâm toàn ý, không có ngại. Người tu họ ngại đó nha. Rồi bây giờ mình nghe sư nói để cô dịch. Giang phiếu bạc, Giang phiếu bạc. Giờ mới tỏ đấy. Jesu Shiva, Jesu Tia है शिव। उन्हें दीवारों जो किताबों में वो को बोलो सारा जाए सेंधिया लोग भी जाने आलोक दिया ना नमाज़ इधर लोग नमाज़ ना बोलने नहीं इधर लोग Jesu Shiva को बोलते Ở Miến á, là họ có một cái tinh thần họ rất là tri ân. Cho nên khi mà quý sư đi qua đây á, là sư nói là cái việc đi đứng nằm ngồi ăn uống của sư là toàn bộ người Việt Nam mình lo hết cho sư á, cho các quý sư. Cho nên quý sư rất là tri ân quý vị. Sa thú sa thú sa thú. Jesu Shiva Jesu Sada में लेकिन आप बाबा लोग ने स्वामी ने बोला जब से Jesu या सत्य में कोई दिया रही तैयार है कि सब तैयार हो गए तैयार है कि सब जब वो दे रहे हैं तब मतलब लेंगे तो सरकार ने सौ तैयार ने सौ Jesu सत्य Sư nói là ở Đức Phật cũng dạy đó, một trong những cái điều hạnh phúc, cái điều mà ân sủng của mình là cái điều biết ơn và đền ơn. Thì sư cũng vậy, sư cũng rất là tri ân thí chủ Việt Nam mình. Và sư nói là ngày cả là tri ân bằng cách nãy là ngài có nói lời sách tấn, rồi cô Dìn Otama Sara cũng có ra thuyết pháp rồi. Bây giờ sư sẽ làm theo cách của sư. Yes. Kemudian jawab dengan kawan dan mampu semangat sampai kesehatan kita ini. Dia dalam untuk sih. Dia dalam untuk sih. Untuk mo ketiga kali. Mindfulness. Also belong to mindfulness. You can speak English because someone can understand. You can speak English directly. So, yeah. Này không không. Sinh ra bằng bạn luôn. Không không. Hú English từ chỗ nào này đây? Này từ đâu ra đây? Using English. English Everywhere is a positive. The first one is everywhere is a positive. Positive or positive belong to mindfulness. The second one is positive or positive or belong to mindfulness. The third one is mindfulness allowed to a good person. This is the main 3 points I want to say to you for this day.
Có hiểu sư nói tiếng Anh không? Học không? gì đâu. 우진 동자에는 바사마서 구도 Người à đấy mà cứ tuổi chi. Chi đấy. Người à mà mới chỉ là người à đấy mà cứ tuổi chi. 대마 Cứ tuổi của tất đi à. Cô của tất đi chi này. 대마 Cứ tuổi chết. 대마 Mira Cứ tuổi tất đi à. Tất đi ở tu rõ gom mà tăng. À, Tất đi chế bộ tu ra này bé. Tu rõ gom đã khởi sự lại. 대마 Cô thì cô muốn sư thường cô đi với các sư á, mà sư nào á mà biết tiếng Anh á thì cô sẽ muốn cái vị đó nói tiếng Anh. Thứ nhất là nó có hai cái điều tốt. Thứ nhất á, là các vị có thể hiểu được trực tiếp từ sư. Cái thứ hai là sư có cơ hội để sư luyện tập đó. Thì nãy sư nói có thể tiếng Miến nó hơi cái âm của Miến hơi khó. Cô nói sư nói là tiếng Miến, thì bây giờ cô dịch luôn tiếng Miến. Thứ nhất á, là sư nói là việc thiền thì nơi nào cũng có để làm hết, đúng không? Nếu mình thấy cái điều thiền thì việc thiền ở chỗ nào mình cũng có cơ hội làm được, đúng không? Đó. Rồi việc thiền là chỗ nào cũng làm được. Cái thứ hai á, mà để làm được việc thiền đó mình phải có chánh niệm, đúng không? Mình có chánh niệm mình mới phân biệt được thiền ác, mình làm được việc thiền chứ, đúng không? Và nếu mà đi tati si yin so tu do cao thì là nếu mình có chánh niệm mình làm được việc thiền thì mình trở thành người tốt. Đó là ba cái bước. Bước thứ nhất á, là việc thiền, mình tìm thấy việc thiền ở mọi nơi để mình làm. Thứ hai là dùng cái chánh niệm để làm việc thiện. Khi mà có chánh niệm làm việc thiện rồi thì mình sẽ trở thành người tốt. Quý vị nắm được không? Thế là điều nên chơi thì đó. Gọi là nó. Người à đấy mà cứ tuổi chi này. Cứ chi người à mà béo. Cứ tuổi ở ác cứ tuổi chi. Xây mà thả ra đấy. Ác cứ tuổi ở bỏ chi này mà đồ dòng đấy. Điều đấy chơi với nhà mà thế ăn là sẽ mình đi vào. Cứ tuổi xây thả ra đồ đấy. Nhà mà này thì nó quên đấy là xe là bên bên bạn. Thì anh bay xe đó là thì thế là được ăn vậy đó rồi bên bạn khăn là bên là dạ. Cái điều mà mình thấy được đầu tiên á, là việc thiện á, là ở đâu cũng có mặt hết á. Mình có cái khả năng để mà phát hiện ra nó thôi. Ví dụ chẳng hạn như á, ví dụ chẳng hạn như cô đang dịch đây mà cô thấy vị này nói chuyện cái là cô khởi tâm bất thiện liền, đúng không? Đúng không? Đó, cô không thấy việc thiền là mình chỉ việc dịch cho sư rồi hội chúng như vậy để cho hội chúng nghe pháp là xong là thiện, nhưng mà cái tâm cô nó khởi bất thiện, đúng không? Thì cái điều đó là mình chọn cái điều bất thiện ngay lập tức luôn. Thì mình biết, nếu mình biết mình kéo tâm mình về, không thôi là mình cứ đi theo điều bất thiện, mặc dù cái điều thiện nó đang hiển hiện như bây giờ, đúng không? Hoặc là quý vị thấy không, bây giờ một sư nhỏ như vậy, tuổi nhỏ như vậy, tài cao như vậy ngồi đây thuyết pháp, nhưng có nhiều người họ tới họ không thấy vậy, họ không quan hệ, họ không thấy được cái điều tốt đó. Thì cái điều bất thiện nó xảy ra ngay trong chính cái hiện tại này. Cho nên điều thiện có mặt khắp mọi nơi, và tùy theo cái khuynh hướng của mình có phát hiện được điều thiện để làm hành thiện hay không, đúng không? Cho nên nó rất là vi tế. Chẳng hạn như cô đang làm điều thiện đây, nhưng mà cô nghe cái cô khó chịu liền là cô bất thiện rồi. Trong khi cái điều thiện nó đầy rẫy ở đây, quý vị đang hoan hỷ tín tâm, sư đang háo hức và cô chỉ việc dịch thôi, nhưng cô lại bị kéo qua đây thì cô nắm cái bất thiện rồi. Cho nên điều thiện có mặt ở mọi nơi và mình phải biết nắm được cái điều thiện để làm việc thiện. Yeah. Hello, Đó, sư nói thấy không, cái thiện bất thiện là nó có mặt khắp nơi luôn, nó không bao giờ nó biến mất hết á. Chỉ có mình là thấy ra cái thiện để mình là hành thiện thôi, đúng không? Chẳng hạn như này,
Bây giờ giống như mình nhìn vào một cái người nào đó, người ta hành thiền nhưng mình tâm mình bất thiện, mình thấy bất thiện à. Nhưng mà nhìn vào cái thiện thì mới thiện. Chẳng hạn mình nhìn vào cha mẹ mình đi, cái thiện nó cũng có mà cái thiện bất thiện cũng có, tùy theo mình nhìn thôi. Mình nhìn vào vợ chồng mình đi, cái điều gì mình nắm được, cái thiện bất thiện tùy mình chọn thôi. Cho nên sư nói không có cái chỗ nào mà không có cái bất thiện và thiện nó khởi lên, không khởi lên hết, tùy theo mình cố gắng mình chọn thôi. Cho nên sư mong muốn là quý vị cố gắng chọn cái điều bất thiện, điều thiện bất thiện để tránh, và điều thiện để mình làm. Mà muốn làm được cái điều đó chỉ có cái chánh niệm quay lại chính mình thôi, không có con đường nào khác. Sa thú sa thú sa. Đó, lúc nãy thì sư có nói, cô quên sư nói đó, tự nhiên ngồi vậy cái nó tắt điện cái nó nóng á, nóng cái lời khởi cái tâm gì, tâm bất thiện liền, đúng không? Thì sư nói bất thiện với thiện nó chỗ nào cũng có hết, ăn thua mình thôi. Thế là mình thấy nóng vậy nói thôi, bà con họ tới đây họ cũng tính tâm này kia đó. Đó, thời sư cũng tới cũng tính tâm mát mẻ, thì mình tự gì mình nổi tâm sân, mình bất mãn, đúng không? Yeah. Migo Adia, Migo Otto, level, that's what they are saying. They are on you, the Gati, Tira Wada, Tira Wada, and Odaya Soma, and Veda, Jenya, Ato, so Uji Tella, and Dorana, if you were Tigua Chana, then now, so the one of the thing like, but together again, they are didn't name one. That's why they are so much in the atom, Chana, Abamo, that Chana, Dema Chana, how we go, Mao, Japan, and the vision for the labor in Chana, Chana, today, Chana, now your man is a Koda, so much, like that. Sư nói thật ra mọi người mà đến đây rồi thì mình không thể nói là giàu hết, nhưng mình cũng giàu đó, có giàu đó, kiếp người mình cũng có giàu đó. Nhưng mà cái chuyện mà giàu có ở kiếp người này thì nó chưa có đủ. Mình phải cố gắng mình tu tập như thế nào để mình thoát khỏi cái sanh già bệnh chết cơ. Mình tu để thoát khỏi cái sanh già bệnh chết mới là cái cứu cánh của mình, chứ còn không phải là mình tu tập để mình lên cõi trời hay là được một cái gì đó. Cố gắng tu tập để thoát khỏi sanh già bệnh chết thì đó là cái gì, niết bàn thôi. Sư mong muốn mọi người cố gắng tu tập để thoát khỏi sanh già bệnh chết. Sa thú sa thú sa thú.